Cơn gió chiều lướt nhẹ qua sông, không khí lạnh của tháng mùa đông vào những ngày sắp Tết. Tê tái nhớ lại cái dòng sông, nhớ lại những khoảnh khắc làm việc trên chiếc ghe cùng anh em. Chiếc ghe đã mất và mớ dữ liệu cũng đi bụi theo cái thằng ăn trộm mất tiêu rồi. Giờ tới cái quần, cái áo cũng không giữ được. Nhưng cái nghề săn cá này thì không thể bỏ. Đầu tiên được một con cá, ăn trộm nó lấy đi tất cả những gì, nhưng mà không thể nào mà lấy được đi những ký ức của một dòng sông năm tháng trôi qua mà anh em của chúng tôi đã từng sống và làm việc nơi này. Anh Hoàng gịch cái chiếc ghe vô sát những chút nè. Đó cái vợt em bắt được hay không thôi. cái vợt là nó trôi ra rồi là nó nhổ ra, mình gịch vô bờ là nó xít vô. Người đứng mũi chịu sào là thế đó các bạn. Ở lĩnh vực khác sao biết sao, chứ mà lĩnh vực này thì cái mũi ghe nó phải cố định, nếu như mà để nó đông đưa nó kéo luôn cái vợt, con cá hỏng lên luôn. Cá chưa vô mà hỏng vợt thì không đạt thành tích. Bữa nay trời không gió cũng không mưa nên là một ngày lý tưởng nhất cho chuyến săn bắt hôm nay. Wow. Cái câu nói này nói lúc mà đang quay phim đó các bạn. Bây giờ chỉ còn là hồi tưởng. Chiếc ghe này cũng không còn nữa bên mình rồi. Giây phút này thật là đẹp á. Lúc mà quăng vợt xuống là đã phát hiện được cá là anh em rất là phấn khởi. Tại vì có hang mới có hy vọng. Để nó mò cái ếch đây có được không? Rồi anh căng dây vợt ha. Căng dây vợt ra để mình cảm nhận được cá vào, nó giật mình mới cảm nhận được. Còn dây dùng nó vào mình đôi khi mình đóng khai các bạn à. Cũng giống như nhà ngủ phải đóng cửa các bạn. Đóng cửa thì ăn trộm nó vào, mở cửa mới có tiếng động két két. Còn mình mở cửa thì nó đi vô thoải mái ha, mất đồ không hay. Nói chơi thì nói, chứ ở xứ sở ở miền Tây này thì nhất là ở Bến Tre đổ về Cà Mau thì mình biết. Thì cửa nhà ngủ người ta có nơi thì khép hờ, có nơi là đóng hờ vậy thôi, chứ ít ai có khóa cửa chắc chắn. Tại mình ở cận thành phố thì nó bị mất này kia nọ, chứ ở dưới quê thì ít khi. Chính vì chủ quan đó mà mới mất chiếc ghe. Cứ nghĩ không ngủ một bữa chắc không sao, mà không ngờ không ngủ một bữa có sao. Sáng ra bên ghe nổi sao mắt luôn. Bữa nay bắt cũng được khá nhiều cá, về nhà chắc là vui lắm đây. Lắm lúc bắt không được thì không khí gia đình hơi ảm. Nhưng mà nhờ có bà già, tuy 90 tuổi chứ bà rất là sáng suốt. Nên các con bắt đã cực rồi, có không có thì ngày mai sẽ có. Đừng lo lắng quá, nghề nghiệp mình mấy chục năm nay vẫn sống được mà. Đúng là một người mẹ, tuy không làm được gì ở tuổi 90 nhưng cũng là một cái chỗ dựa tinh thần đối với anh em. Mấy cái tay phi này giờ nó ít lắm. Ngát này nó hang tính giờ nó đẻ là nó làm hang. Đúng rồi, con cá cũng vậy thôi. Muốn lập gia đình, sanh con đẻ cái phải xây nhà xây cửa. Giống như nhà mình vậy đó. Hồi đó xây được cái nhà tường mà thời 40 năm về trước là nhà Quốc Thịnh giàu hơn người ta. Nhưng mình không có màn trời chiếu đất làm sao sanh nở được. Nhất là đời bây giờ mình mà màn trời chiếu đất đâu có cô nào chịu mà sanh con để cái cho mình, phải không các bạn ha? Bởi vì mấy anh chàng thanh niên hãy cố gắng lên tam thập di lập, ít nhất 30 tuổi cũng phải có cái nhà để sanh con để cái ha. Có sanh con để cái là mục tiêu phấn đấu. Lâu lâu về quê nhảy xuống Dũng, Khúc Dũng, thêm tôm cá ăn không hết. Từ đó mới nhớ lại nồi cơm mẹ nấu, nồi cá mẹ kho, phải không các bạn ha? Những kỷ niệm tuổi thơ không bao giờ quên được. Cũng vì cái địa phương mà sống hiền hòa nhân hậu, sớm làm đùm bọc lẫn nhau, đến đổi ngủ không đóng cửa. Nên ngày xưa tôi thấy mở cửa hoài tôi mới đi ăn trộm.
học tay cái hộp giò học sao ăn trộm được cô, tới giờ cô làm dạy cho tôi đẻ con, sinh con, đẻ cái. 20 mấy năm về trước tôi được có 2 bàn tay trắng thôi. Trải qua 10 mấy 20 năm phấn đấu, tôi được 6 bàn tay trắng rồi. Quý vị thấy không? lọt ở đâu ngoài chứ Tên mũi á. ông đại lên luôn chứ quýt rồi thủng này rồi chạy ra tao nhái. Con cá nó rất là nhạy cảm đó quý vị anh chị à. Chỉ cần hở một chút xíu thôi, ngay lập tức cái kẻ hở đó cá nó chui ra mất. Công anh em làm đã đời là không có được thành tích gì hết. Rất là nhạy cảm. Kể cả cái ngách của nó nhỏ, nó ngoái cái đuôi để cho nước chảy vào hang này, có oxy, nó sanh con đẻ cá trong hang. Nhưng mà khi gặp nguy hiểm nó vẫn tung cái ngách nó ra được. Cái đầu con cá nó bự, các bạn thấy không? Rồi cái đuôi nó rất là nhọn, nó chĩa cái đuôi lên khỏi mặt nước để làm cái ngách đó để nước chảy vô hang á. Không biết cái chuyến này không biết sao. Cá mà anh hụt cũng chả sao, tìm hang khác thì có ngay, không? Bây giờ tới chiếc ghe nó hụt luôn, không biết Út Quốc tính sao đây. Mẹ già 90, các anh chị khác ở riêng ở Tư Giáo rồi, trai Út ở chăm sóc bà già 90 tuổi. Bây giờ không có làm gì được đây. Cậu ấy rất là có hiếu, lặng cũng giỏi. Mà người có hiếu thường thường mới làm được việc các bạn à. Mình không tốt với người đấng sinh thành của mình thì mình đâu làm việc khác tốt được. Kể cả chọn những vị lãnh đạo cũng cần phải có hiếu. Tại gia đình mình không tốt thì mình đâu có là làm tốt cho nhân dân, đâu có làm tốt được cho xã hội. Để chồng ông đang ở con Thảo. Thảo nói hụt cái nắp chành phành rồi. Là cái em nói hang cũ của mình. Ra con à. Mới ra con à. Chắc mình chạy đau đó không? Xéo lên thôi. Con thì chắc Nó môi bít hang là một cặp con hoài. Đoàn Thịnh thì bắt cá rất là giỏi, nhưng mà cậu ấy rất là nhiều điều cấm kỵ. Đi dọc người kỹ tuổi hỏi thăm cũng không được. Chạy ghe gặp phụ nữ mặc đồ hở không hên. Cá ngát đâm không được nói, vân vân. Thành thử anh em đi chung rất sợ. Đụng chạm những đồ cấm kỵ của cậu ấy thì không được vui. Là lạ quá. Vô mấy con có thể xuống giờ kia đâu đưa giờ nằm dưới đó, nằm dưới không lấy được lấy vật này đã nó kêu dặn rồi chứ ngon như vậy đẹp không vậy đó hồi nãy nó dỗ là chuẩn bị cái vợt đi nha, họ cái gối. Nghề săn bắt cá thủ công của anh em Tô Quốc Thịnh này rất độc lạ, bỏ cũng tiếc. Mình cũng rất muốn tiếp tục hành trình sau này, phục vụ khán giả, phục vụ bà con thưởng thức cái món đặc sản vùng quê này. Có ai chưa có gia đình không? Gặp cậu Út Quốc, làm dâu nhà Út Quốc. Mẹ già đã 90 tuổi rồi, sau này có người bầu bạn, mình cũng muốn đứa em nó có gia đình. Phải chi thời buổi lúc này, ngay lúc này nó đã có gia đình thì không đến đổi phải chia tay rồi. Cậu ấy có người mẹ, có con vợ chăm sóc mẹ ở nhà thì anh em tụi tôi cũng tiếp tục. Dù 2 người rồi mình sinh ra 3 người, 4 người, thiếu gì nếu có điều kiện kinh tế có thì mình nhân đôi lên rồi mình sẽ tạo điều kiện.
Mỗi lần kéo lên là mỗi lần có cá thì thiếu gì người mà đi theo, lo sợ gì chuyện đó. Không dám tiến hành để lỡ dở, mình cố gắng mình làm cả năm trời và bỏ ngang, công sức mình đã bỏ hết phí. Bây giờ đã tối rồi, còn những giây phút nữa hai cuối cùng em bắt cho trọn vẹn cho hết con nước. Hẹn các bạn một tuần sau tới con nước mới, sẽ đi sáng sớm và cuối con nước sẽ đi tới tối như thế này các bạn ạ. Cảm ơn các bạn xem video tới đây. Trước khi đi rời mắt khỏi màn hình thì hãy cho một like và một lượt đăng ký kênh nhé, để ủng hộ cho anh tinh thần anh em trong quá trình tiếp tục hành trình săn bắt cá ngát thủ công nghề truyền thống ba đời của gia đình để lại. Chân thành cảm ơn quý vị.